Hello, chào mừng mọi người đã quay trở lại kênh của mình Travel with Tomian. Chào mừng đến với chuyến hành trình khám phá Thổ Nhĩ Kỳ cùng mình. Hôm nay chúng ta bắt đầu hành trình từ một trong những thành phố đẹp nhất thế giới, Istanbul. Và như các bạn có thể thấy, mọi thứ đang dần bừng tỉnh khi mà mặt trời mọc trên biển. Mình thực sự không thể diễn tả hết vẻ đẹp của cảnh bình minh ở đây. Ánh sáng thì ấm áp chiếu rọi lên mặt nước, các con thuyền nhẹ nhàng lướt qua và một ngày mới đang bắt đầu tại thành phố nơi giao thoa giữa Đông và Tây. Trong vlog này, mình sẽ đưa các bạn đi khám phá những địa danh nổi tiếng, những góc nhỏ thú vị và cảm nhận riêng về thành phố của Istanbul này. Hãy cùng bắt đầu chuyến đi nhé! Istanbul là một trong những thành phố đẹp và thú vị nhất mà mình đã đặt chân đến, là nơi duy nhất trên thế giới nằm giữa hai châu lục, châu Á và châu Âu. Istanbul mang trong mình sự hòa quyện độc đáo giữa những ảnh hưởng của hai nền văn hóa. Trước khi đi sâu vào các địa điểm nổi bật, mình muốn giới thiệu một chút về cảm nhận đầu tiên khi mình vừa đến thành phố này, đó là sự sống động và đầy màu sắc. Từ những con phố sầm uất đến những ngôi nhà cổ kính, từ sự kết hợp giữa truyền thống và hiện đại, mọi thứ đều khiến mình cảm thấy như lạc vào một thế giới khác. Địa điểm đầu tiên mà chúng ta sẽ ghé thăm chính là Hagia Sophia, là một trong những công trình nổi tiếng và quan trọng nhất của Istanbul. Ban đầu thì đây là một nhà thờ của đế chế, sau đó nhà thờ này trở thành một nhà thờ Hồi giáo và hiện nay là một bảo tàng. Mỗi góc của Hagia Sophia đều chứa đựng những câu chuyện lịch sử thú vị, đặc biệt bạn sẽ không thể bỏ qua những bức tranh khảm tuyệt đẹp, những chi tiết kiến trúc đậm dấu ấn và cả Kitô giáo và Hồi giáo. Đây là một buổi trải nghiệm trình diễn thời trang cực ấn tượng, nơi mà các người mẫu sẽ diện những bộ trang phục đẹp và giới thiệu xu hướng thời trang tại các cửa hàng lớn. Chúng ta đang ở trung tâm Istanbul, nơi cuộc sống diễn ra nhộn nhịp và đầy năng lượng. Những con phố ở đây luôn đông đúc với đủ loại phương tiện giao thông và con người qua lại. Có thể nói là mỗi con đường của Istanbul đều là một phần của nhịp sống sôi động, nơi mà sự hòa quyện giữa truyền thống và hiện đại luôn được cảm nhận rõ rệt. Istanbul không chỉ là một thành phố sôi động và đầy sức sống mà còn là một thành phố xanh, sạch, đẹp. Đi dọc theo các con phố, bạn sẽ thấy rất nhiều công viên xanh và không gian xanh để mọi người có thể thư giãn, tập thể dục hay đơn giản là tận hưởng không khí trong lành. Các khu vực công cộng ở Istanbul cũng được chăm sóc và người dân ở đây luôn trân trọng không gian xanh và giữ gìn vệ sinh chung. Chúng ta đang ở trên thuyền, lướt nhẹ trên dòng sông Bosphorus, nơi chia cắt giữa hai châu lục Á và Âu. Đây chính là một trong những cách tuyệt vời nhất để chiêm ngưỡng vẻ đẹp của Istanbul từ một góc nhìn khác hoàn toàn mới. Lúc này, thành phố như mở ra trước mắt mình với những ngọn tháp cổ kính, những ngôi nhà truyền thống và những tòa nhà cao tầng hiện đại. Cầu Bosphorus là một biểu tượng vĩ đại của Istanbul hiện ra trước mắt chúng ta, nối liền hai bờ Á-Âu. Ở phía xa, bạn có thể thấy những công trình lịch sử nổi tiếng như Hagia Sophia, cung điện Topkapi và tháp Galata. Khi di chuyển trên dòng sông, bạn sẽ thấy bờ biển Istanbul hiện ra với những ngôi nhà màu sắc, những khu vực cây xanh mát mẻ, tạo nên một không khí thư giãn tuyệt vời cho người dân và du khách ở đây.
Chúng ta đang bước vào một trong những di tích ấn tượng và bí ẩn nhất của Istanbul, bể chứa nước Basilico Sistine, một công trình dưới lòng đất được xây dựng từ thế kỷ thứ 6 dưới thời hoàng đế của Justinian I. Đây là nơi lưu trữ nước cho cả thành phố cổ đại và cũng là một ví dụ tuyệt vời về sự khéo léo trong kiến trúc của người Byzantine. Điều đặc biệt về bể chứa này là có chứa tới 336 cột đá vững chãi được sắp xếp từng hàng theo tạo nên một không gian tráng lệ và huyền bí. Mỗi một cột đều được chạm khắc tinh xảo và cao tới 9 mét, tạo nên một cảm giác lạ như vào thế giới khác, đầy ấn tượng và khó quên. Và đặc biệt là mình sẽ thấy một vài cái hình chạm khắc đặc biệt, nổi nhất là đầu của Medusa, một chi tiết rất đặc trưng và huyền bí. Người ta kể chuyện rằng là mình không được phép nhìn vào đôi mắt của tượng nữ thần này. Đứng từ trên cao nhìn xuống, Istanbul hiện lên như một bức tranh tuyệt đẹp, nơi Đông và Tây gặp gỡ. Đó là cảm giác mình có khi ngắm nhìn thành phố này từ những điểm cao. Không gian rộng lớn với những mái nhà san sát, những con phố dài ánh nắng vàng óng ả, lấp lánh dưới ánh sáng mặt trời. Từ đây, bạn có thể cảm nhận được sự hòa quyện giữa cổ kính và hiện đại trong từng góc phố, từng con đường. Nhìn xuống từ đây, bạn sẽ thấy những khu phố cổ kính với những mái ngói đỏ, xen lẫn các tòa nhà cao tầng hiện đại, tạo nên một sự đối lập rõ rệt. Các biểu tượng của thành phố như Hagia Sophia, cung điện và tháp đều nằm trong tầm mắt như những nhân chứng lịch sử kể lại câu chuyện hàng nghìn năm của Istanbul. Ghé thăm cung điện Topkapi là một trong những điểm đến không thể bỏ qua khi mình đến đây. Đây là nơi cư trú của các sultan trong hàng nghìn thế kỷ. Mỗi một phòng của cung điện này đều là một minh chứng cho sự xoa hoa và quyền lực. Dọc theo những con phố, bạn sẽ thấy vô số quán cà phê và các nhà hàng phục vụ các món ăn đặc trưng của Thổ Nhĩ Kỳ như kebab hay baklava hay simit, bánh mì vừng rất phổ biến ở đây. Mình rất thích không khí trong các quán cà phê, nơi mọi người ngồi nhâm nhi trà, trò chuyện và thưởng thức cuộc sống. Không thể thiếu được hình ảnh của đường phố Istanbul là các xe bán đồ ăn vặt, từ những xe bán hạt dẻ nướng, trà Thổ Nhĩ Kỳ cho đến những chiếc bánh simit giòn rụm. Mỗi góc phố đều có những món đặc sẵn sàng phục vụ bạn, và đừng quên thử một cốc trà Thổ Nhĩ Kỳ, một phần không thể thiếu trong văn hóa nơi đây. Ở Istanbul, bạn sẽ thấy sự kết hợp giữa quá khứ và hiện tại rất rõ ràng. Một bên là những người dân địa phương mặc trang phục truyền thống, còn bên kia là những du khách du lịch trẻ tuổi, năng động, khám phá thành phố bằng máy ảnh, điện thoại. Cảm giác như bạn đang đứng giữa một thành phố không bao giờ ngủ, với nhịp sống không ngừng nghỉ. Đây là một điệu múa đặc trưng của Thổ Nhĩ Kỳ, điệu múa xoay vòng hay còn gọi là Sophie Wheeling. Đây là một nghi lễ tâm linh có từ hàng trăm năm trước, mang trong mình những giá trị sâu sắc về sự tìm kiếm chân lý và sự kết nối với vũ trụ. Điệu múa này không chỉ là một điệu múa nghệ thuật mà còn là một hành trình tâm linh. Các vũ công gọi là Davis xoay vòng để tạo ra một trạng thái thiền định, hòa mình vào vũ trụ và kết nối với đấng tối cao. Đó là cách họ tìm kiếm sự bình an trong tâm hồn và đồng thời thể hiện sự tôn kính với thần thánh. Khi màn đêm buông xuống, Istanbul lại khoác mình lên một bộ áo mới, một không gian hoàn toàn khác biệt so với ban ngày. Đường phố lúc này trở nên lung linh và nhộn nhịp, nhưng vẫn giữ được vẻ đẹp tĩnh lặng đầy quyến rũ. Với ánh đèn lung linh, thành phố trở nên sống động và đầy màu sắc. Bạn có thể cảm nhận thấy nhịp sống hối hả của Istanbul, những chiếc xe hơi, những xe máy chạy dọc con đường, những bước chân vội vã của người dân và không khí tấp nập nhưng vẫn rất trật tự. Dù là những con phố cổ hay là hiện đại, Istanbul luôn có một nét gì đó đặc biệt vào ban đêm. Những ngôi nhà cổ kính, những con đường đá cuội đều được chiếu sáng bởi ánh đèn vàng dịu, tạo nên một không gian lãng mạn và huyền bí. Những quán ăn, quán cà phê, nhà hàng ven đường luôn tấp nập khách du lịch, trò chuyện và thưởng thức những món ăn đặc trưng của Thổ Nhĩ Kỳ. Đêm xuống, Istanbul không chỉ đẹp về mặt kiến trúc mà còn trở nên rất sống động và thú vị. Đây là một thành phố mà bạn sẽ không bao giờ cảm thấy buồn chán, vì mỗi góc phố, mỗi con đường đều mang đến những điều bất ngờ thú vị và những câu chuyện độc đáo.
Chúng ta tiếp tục chuyến tham quan với một trong những khu phố nổi bật nhất của Istanbul, đó chính là Balat. Đây là một khu vực cổ kính với những con đường nhỏ đầy màu sắc, nơi mà mỗi góc phố đều chứa ẩn một câu chuyện lịch sử. Nếu bạn yêu thích sự bình yên và muốn khám phá một Istanbul khác, không ồn ào và nhộn nhịp như những khu vực trung tâm, thì Balat chính là nơi lý tưởng để dừng chân. Điều đặc biệt ở Balat là những ngôi nhà với các gam màu sặc sỡ, từ những ngôi nhà màu hồng, xanh dương cho đến vàng, cam, tạo nên một không gian vô cùng đặc biệt và dễ nhận ra. Những bức tường gạch cũ kỹ, cửa sổ chớp gỗ cùng với cửa hàng nhỏ xinh bán đồ thủ công và những món đồ khiến mình như lạc vào một thế giới khác đầy hoài niệm. Bên cạnh đó, Balat còn nổi tiếng với những quán cà phê và các nhà hàng phong cách cổ điển, nơi mà bạn có thể ngồi thư giãn và thưởng thức một cốc cà phê Thổ Nhĩ Kỳ trong không gian ấm cúng và yên tĩnh. Nếu bạn yêu thích nhiếp ảnh hay đơn giản là muốn tìm một nơi bình yên để thả hồn, Balat chắc chắn là điểm đến không thể bỏ qua. Mỗi góc phố ở đây đều ghi một bức tranh hoàn hảo để bạn có thể ghi lại những khoảnh khắc tuyệt vời trong chuyến đi của mình. Do you think it's over for Maria now? They say, but Maria, our queen, we want to be queen again. We want to stay in the throne forever. That's why we have another good news for her. Don't worry. What's your name? My name is Lloyd. Lloyd. Yeah. You're the most handsome butcher here, huh? Yeah. Really? Oh wow. Oh wow. Different style. Not like the. What's special? Ooh, that's really a performance. Món ăn ấn tượng nhất của mình khi ở Istanbul đó chính là thịt bò ở Midmort này. Nó không chỉ là một bữa ăn mà là một bữa trình diễn nghệ thuật cho mình xem cái cách người ta làm. Và món ăn ở đây thì ngon, đượm gia vị, rất là phù hợp với cả khẩu vị của mình luôn. Bên cạnh những nét cổ kính, Istanbul cũng có những khu vực hiện đại và thời thượng với các trung tâm mua sắm sầm uất, cửa hiệu thời trang cao cấp và các thương hiệu quốc tế nổi tiếng. Bạn có thể tìm thấy bất cứ thứ gì ở đây, từ các sản phẩm truyền thống đến những món đồ công nghệ tiên tiến. Và không sai khi nói Istanbul là một bảo tàng sống động của các công trình kiến trúc cổ kính, đặc biệt là những nhà thờ và công trình tôn giáo với mái vòm rộng lớn. Đây là biểu tượng của sự hòa quyện giữa các nền văn hóa và tôn giáo qua nhiều thế kỷ. Cũng không thể không nhắc đến, đó là Blue Mosque, một trong những công trình tiêu biểu của kiến trúc Hồi giáo Ottoman. Với 6 tháp và mái vòm rộng lớn, Blue Mosque là một công trình đặc sắc kết hợp giữa sự tinh tế và uy nghiêm. Bên trong của Blue Mosque, một không gian được trang trí bằng những bức tường xanh men, những cửa sổ kính màu tuyệt đẹp và những chi tiết trang trí rất tỉ mỉ, tất cả tạo nên một không gian thanh tịnh và trang nghiêm. Những mái vòm này không chỉ làm đẹp cho thành phố mà còn là chứng nhân sống động của một hành trình lịch sử lâu dài, nơi mà mỗi viên đá, mỗi họa tiết đều chứa đựng câu chuyện riêng của nó. Đứng giữa những công trình hùng vĩ này, mình không thể không cảm thấy choáng ngợp trước sự kết hợp hoàn hảo giữa nghệ thuật, lịch sử và thiên nhiên. Mỗi mái vòm, mỗi cột đá dường như kể lại một câu chuyện dài của Istanbul, thành phố nơi Đông và Tây giao thoa. Thành phố như một bức tranh sống động, nơi kiến trúc cổ kính hòa quyện cùng thiên nhiên, tạo nên một không gian vừa kỳ vĩ vừa bình yên. Bầu trời xanh mát như là một phần của thành phố, nâng đỡ và tô điểm thêm cho vẻ đẹp này.
những đàn chim bay lượn trên bầu trời xanh, tựa như những nghệ sĩ tự do vẽ lên bức tranh trời đất, mang trong mình một cảm giác thật thanh thản và an lành. Mình không thể không cảm thấy hòa mình vào sự tự do, nhẹ nhàng này. Chúng ta có thể cảm nhận sự tồn tại của thời gian qua những công trình này, các mái vòm vững chắc, những bức tường gạch hàng thế kỷ tuổi như vẫn đang thì thầm kể cho chúng ta nghe những câu chuyện của quá khứ. Và không gian tĩnh lặng đó, những đàn chim bay lượn như là những chứng nhân của sự thay đổi vô tận. Mình dừng lại để ngắm và tận hưởng từng khoảnh khắc, một thành phố vừa cổ kính, vừa hiện đại, mà mỗi bước đi đều có thể khiến mình cảm nhận như đang bước vào một câu chuyện xưa cũ. Và giữa không gian ấy, chỉ cần hít thở và ngắm nhìn là đủ để bạn cảm thấy yên bình. Galata là một trong những công trình biểu tượng của Istanbul, đứng sừng sững giữa thành phố, là minh chứng cho sự kết nối lâu dài giữa lịch sử và hiện đại. Với chiều cao gần 70 m, tháp Galata là một trong những điểm quan trọng trong hệ thống phòng thủ của thành phố, và ngày nay nó trở thành một trong những địa điểm ngắm toàn thành phố đẹp nhất của Istanbul, mang đến một cái nhìn bao quát từ trên cao. Từ đỉnh tháp, mình có thể nhìn thấy Istanbul trước mắt như một bức tranh sống động với những con đường tấp nập, những mái vòm cổ kính và bầu trời bao la, cảm giác như mình đang ở trên đỉnh thế giới nhìn xuống một thành phố nhộn nhịp và đầy sức sống. Mediterranean is a very beautiful place, really beautiful place. But he did come over here to translate. Yeah, perfect spot. They've got glare on the house. But it's on this area. They started with the mountains and they started. Vậy là chuyến hành trình khám phá Istanbul của mình đã kết thúc trong ngày hôm nay, nhưng những ấn tượng mà thành phố để lại thì mãi mãi khắc sâu trong trái tim. Từ những công trình kiến trúc hùng vĩ, những con phố tấp nập cho đến cảnh biệt thơ mộng và bầu trời bao la, mỗi khoảng khắc ở đây đều là một câu chuyện, một phần ký ức không thể nào quên. Và mình chắc chắn rằng một ngày đẹp trời nào đấy mình sẽ quay lại ở nơi đây. Với mình, Istanbul là một nơi không thể quên, nơi mà mọi sự giao thoa để trở nên ý nghĩa, và mọi cuộc gặp gỡ đều là những kỷ niệm không thể thiếu trong hành trình khám phá thế giới. Và đó là hành trình của mình tại Istanbul, nơi hẹn của thế giới. Cảm ơn các bạn đã cùng mình trải nghiệm chuyến đi này. Hẹn gặp lại các bạn trong những chuyến khám phá tiếp theo. Đừng quên nhấn like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé.